view này là view phía trước của Vịnh Ninh Chữ đây các bạn ạ. Biển nó ăn sâu vào bên trong, tạo thành một cái vịnh. Đây, phía trước đây chính là Quỹ Đức mà tập đoàn Crystal Pay sẽ phát triển dự án Southern Bay Ninh Chữ, mang tên Southern Bay Ninh Chữ. Và đây sẽ cho các bạn coi cái đường biển của chúng ta. Đây là đường bờ biển đây. Biển miền Trung được một cái thì là biển nước trồi, nên cái về vấn đề mà khai thác du lịch thì cái thời lượng khai thác sẽ nhiều hơn các vùng biển ở những vùng khác. Nguyên cái bờ kè đưa thẳng ra ngoài biển đó là rất là tuyệt vời. Anh chị có thể thấy đó.